Xin kính chào quý vị và các bạn đến với kênh tin tức For You. Hôm nay chúng ta đến với câu chuyện Tấm lòng vàng. Hai ông, một bà chung nhà 8 năm qua và bếp cơm Phước Thiện đói cho ăn đau giúp thuốc. Quý vị đừng quên đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè xem nhé. Bấm chuông để nhận được video mới nhất. Xin cảm ơn. Tấm lòng vàng. Hai ông một bà chung nhà 8 năm qua. Chị Nguyễn Thị Bích Tiền 34 tuổi và anh Nguyễn Văn Bé 2 43 tuổi kết hôn 5 năm, có với nhau một cậu con trai. Hai người sinh sống ở thành phố Châu Đốc. Do mâu thuẫn vợ chồng trong cuộc sống nên anh chị ly hôn nhau. Chị Tiền rời quê đến Sóc Trăng mưu sinh, anh Bé 2 thì sống cùng con trai trên mảnh đất nhà vợ. Chị Tiền sau đó gặp anh Nguyễn Văn Kiên 31 tuổi, quê Kiên Giang, làm nghề thợ hàn. Anh Kiên và chị Tiền sống cùng dãy trọ, ra vào chào nhau nên thân quen. Một lần chị Tiền bị sốt, nhập viện cấp cứu, anh Kiên bỏ việc để chăm chị. Từ đó hai người thân càng thêm thân. Năm 2013, trong ngày sinh nhật chị Tiền, anh Kiên cầu hôn chị với cặp nhẫn cưới. Cảm động với tấm chân tình của anh Kiên, chị Tiền gật đầu đồng ý. Hai người đã làm giấy đăng ký kết hôn về chung một nhà. Ít lâu sau ngày cưới, chị Tiền nhận được tin anh Bé 2 bị tai nạn giao thông, chấn thương sọ não, đang cấp cứu ở bệnh viện An Giang. Biết hoàn cảnh của chồng cũ vốn mồ côi, không bà con thân thích, chị Tiền đã nói rõ hoàn cảnh của anh Bé 2 với chồng hiện tại. Anh Kiên đã đồng ý cùng chị Tiền trở về quê của chị ở Châu Đốc để giúp đỡ chăm sóc cho anh Bé 2. Lúc đó, tôi nói với anh Kiên dù đã ly hôn với chồng cũ, cả hai không còn tình cảm với nhau, song không thể bỏ anh ấy trong hoàn cảnh khó khăn như thế. Nghe tôi nói, anh Kiên gật đầu đồng ý và cùng tôi đội mưa bắt xe khách về An Giang. Chị Tiền kể lại, trong bệnh viện, chị Tiền chăm sóc anh Bé 2 ban ngày, đêm anh Kiên vào thay vợ chăm sóc chồng cũ của vợ từ ăn uống, tắm rửa đến thuốc men, không một lời than vãn. Nhiều người hỏi về mối quan hệ của hai người, anh Kiên đáp, anh ruột tôi đó. Anh Bé 2 xuất viện nhưng bị liệt tứ chi, phải nằm một chỗ, mắt hỏng một bên. Anh Kiên không ngần ngại chăm sóc mọi việc tắm giặt, cơm nước cho anh Bé 2 trong suốt 8 năm qua. Lúc đầu thấy vợ chăm sóc anh Bé 2 cực khổ quá nên tôi đỡ đần. Dần dần chăm sóc anh ấy tôi xem như chăm anh ruột của mình. Anh Kiên vừa đút cơm cho anh Bé 2 ăn vừa nói. Trong lúc đút cơm cho chồng cũ của vợ ăn, anh Kiên lâu lâu lại nhắc, ăn từ từ thôi ông, coi chừng mắc nghẹn đó, uống nước không? Dù chỉ nằm một chỗ, nhưng anh Bé 2 vẫn tỉnh táo, nói chuyện bình thường. Anh nói với chị Tiền, không biết lý do gì mà Kiên lại tốt với mình đến thế. Anh Bé 2 nói Kiên tốt với anh ấy như anh em ruột, nếu không có anh Kiên chưa chắc anh ấy sống tới giờ. Chị Tiền chia sẻ, do phải chăm anh Bé 2, vợ chồng chị Tiền không thể đi làm ăn xa. Trước đây chị Tiền đi bán vé số, nay bụng bầu, sắp sinh nên ở nhà làm việc lặt vặt và chăm sóc hai con trai. Một đứa lớn 14 tuổi con chồng cũ, đứa 5 tuổi con chồng mới. Còn anh Kiên đi làm thợ hồ. Nhưng từ khi dịch Covid-19 bùng phát, ít người xây nhà, anh chuyển sang buôn bán rau và trái cây. Trước tôi chạy xe chở rau cải đi bán, nhưng ế quá nên giờ chuyển sang buôn bán trái cây, chủ yếu là chôm chôm. Ngày nào bán lãi nhiều nhất được khoảng 280.000 đồng. Tiền đó đủ để trang trải mua gạo, thịt, mắm, muối và mua tả cho anh Bé 2. Kiên nói, chị Nguyễn Thị Cẩm Giang, chị ruột của chị Tiền cho biết, lúc Tiền với Kiên quyết định đưa Bé 2 về chăm sóc, gia đình ai cũng lo lắng, sợ một bà hai ông khó sống được với nhau. Đến giờ thấy ba người vẫn vui vẻ, đầm ấm, gia đình ai cũng thương. Ông Trần Giang Sơn, trưởng ấp Vĩnh Khánh 1, xã Vĩnh Tế xác nhận, chị Tiền và anh Kiên có quan hệ vợ chồng hợp pháp, còn anh Bé 2 về mặt pháp luật không có quan hệ với vợ chồng chị Tiền. Vợ chồng chị Tiền, anh Kiên đưa anh Bé 2 về nuôi chỉ giống như một hành động cu mang. Suốt 8 năm qua, kể từ khi ba người cùng chuyển về sống ở ấp, vẫn luôn hòa thuận, vui vẻ. Ở ấp mọi người thương hoàn cảnh, quý gia đình chị Tiền nên cũng khi có quà hay có đồ gì đều đem cho. Ông Sơn nói, anh Kiên chia sẻ, vừa qua một số mạnh thường quân biết đến hoàn cảnh một bà hai ông nên ủng hộ họ tiền tu sửa nhà mới khang trang hơn, có phòng vệ sinh và bếp khép kín. Nhờ đó anh Bé 2 cũng có giường mới. Bếp cơm Phước Thiện, đói cho ăn, đau giúp thuốc, tấm lòng vàng giữa thành phố Hồ Chí Minh. Anh Châu Thái Hiền, ngụ quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, là bếp trưởng của bếp cơm từ thiện Phước Thiện, cho biết
Bếp cơm Phước Thiện do ông Quỳnh Tuấn, 70 tuổi, còn gọi là ông Ba Trầu, ngụ quận 8, thành lập từ hơn 10 năm trước. Bếp cơm là tâm huyết cả đời của ông Ba Trầu. Ông không vợ con và dành cả đời để duy trì bếp cơm từ thiện này. Ông Ba Trầu vốn là người miền Tây nhưng có duyên với đất Sài Thành. Sau nhiều năm bôn ba, ông chọn thành phố Hồ Chí Minh làm quê hương thứ hai và nguyện giúp đỡ những người khó khăn hơn mình tại thành phố này. Ông nói, dù tuổi thơ không trải qua cơ cực nhưng ông rất thương và quý người nghèo. Tôi làm từ thiện từ lúc 14 tuổi. Tôi cũng không hiểu vì sao nhưng từ nhỏ tôi đã thích giúp người. Thấy người ta khổ không giúp được tôi buồn lắm, lòng cứ dai dứt mãi, ông nói. Thế nên có bao nhiêu tiền từ nghề kinh doanh cẩm thạch, ông đều đầu tư vào công việc hỗ trợ người nghèo. Bởi khi làm được một việc thiện, ông cảm thấy lòng mình thanh thản, hạnh phúc. Ông nói, ngày còn trẻ, tôi tâm nguyện gặp người đói thì tôi cho ăn, đau tôi giúp thuốc, chết tôi tặng hòm. Bây giờ 70 tuổi rồi, tôi vẫn theo cái tâm nguyện ấy mà làm. Hơn chục năm trước, thấy nhiều người nghèo thiếu ăn, tôi dốc sức làm bếp cơm từ thiện. Ban đầu, bếp cơm của ông Ba Trầu chỉ đun bằng củi, cơm chỉ đủ phát tặng cho người lang thang bán vé số dạo. Đến nay, bếp đã trang bị đủ hấp cơm công nghiệp. Mỗi lần có thể hấp hơn 100 kg gạo để giúp được nhiều người hơn. Anh Hiền chia sẻ, trước đây sau khi nấu chín, chúng tôi phân cơm vào hộp rồi chở đến nhiều điểm để phát cho người nghèo. Bây giờ, ngoài phát cho người khó khăn, ông Ba Trầu còn nấu cơm miễn phí cho bệnh nhân nghèo ở một số bệnh viện trong thành phố. Do đó, bếp cơm ngày càng được mở rộng. Hiện mỗi ngày, bếp cơm Phước Thiện nấu khoảng 500 suất cơm, có thịt để tặng người khó khăn, bệnh nhân nghèo. Đặc biệt trong thời gian dịch bệnh diễn tiến phức tạp, khi nhiều bếp cơm từ thiện phải đóng cửa, ông Ba Trầu vẫn tiếp tục nấu và hỗ trợ thêm mì tôm, gạo, nước tương. Anh Hiền nói thêm, dốc hết tài sản để giữ lửa cho bếp cơm. Ông Ba Trầu nói chất lượng bếp cơm hơn chục năm qua vẫn vậy. Mỗi phần cơm từ bếp cơm Phước Thiện luôn có món mặn, canh đầy đủ. Ông bảo mình không bao giờ có tư tưởng nấu cho có lệ. Hơn thế, mỗi ngày bếp cơm luôn thay đổi món để người ăn cảm thấy không nhàm chán. Ông nói mùa dịch nhiều bếp cơm từ thiện phải ngưng, nhưng tôi không dừng được. Bếp vẫn nấu cho cơm bệnh nhân người nghèo. Ở những nơi có thể phát cơm, chúng tôi trực tiếp đem cơm đến gửi. Hiện, để phòng dịch, các bệnh viện yêu cầu không tổ chức phát cơm cho bệnh nhân nghèo. Nấu xong, tôi cho người chở cơm đến bệnh viện, gửi cho một bệnh nhân đại diện ra cổng đón nhận. Người này sẽ nhận cơm vào bệnh viện rồi phát lại cho những bệnh nhân khác, ông nói thêm. Để duy trì bếp cơm suốt hơn chục năm qua, ông Ba Trầu đã dốc cạn tài sản ông tích lũy từ khi còn trẻ. Thậm chí có giai đoạn ông chấp nhận trở thành con nợ chỉ để bếp cơm từ thiện của mình luôn đỏ lửa. Ông kể, sau vài năm hoạt động, bếp cơm từ thiện của tôi cạn kiệt kinh phí. Sợ bếp cơm tắt lửa, tôi đánh liều đi vay mượn để có tiền mua gạo, rau củ về nấu cho bệnh nhân, người nghèo. Thế là tôi trở thành con nợ. Nếu không nấu cơm giúp người nghèo, tôi buồn lắm, không làm chịu không nổi. Nhiều khi tôi nằm khóc một mình, nhưng hôm nào có tiền mua gạo, nấu cơm, tôi thấy mình khỏe, tinh thần phấn chấn hơn, ông nói thêm. Sau này khi biết ông lâm cảnh nợ nần, chỉ vì lo cho người khó khăn, bệnh nhân nghèo, nhiều mạnh thường quân đã chung tay hỗ trợ bếp cơm. Cảm kích trước tấm lòng của ông Ba Trầu, người dân xung quanh dù cuộc sống còn khó khăn cũng dành thời gian hỗ trợ ông trong việc nấu cơm cho người nghèo. Anh Hiền chia sẻ, những người tham gia phụ giúp bếp cơm như anh đều đang phải vất vả mưu sinh. Tuy nhiên, họ bị cách làm thiện nguyện của ông Ba Trầu thuyết phục. Họ bớt chút thời gian đến bếp, phụ giúp nấu nướng. Sau khi hoàn tất các công đoạn, các phần cơm được đóng hộp cẩn thận, họ mới ra về hoặc đến nơi làm việc. Cứ thế, mỗi sáng, những người làm nghề tự do, bán dạo, văn phòng đều bớt thời gian đến bếp cơm phụ giúp ông Ba Trầu nấu cơm cho người nghèo. Không được tụ tập đông người, họ nhận rau củ, thịt cá về nhà sơ chế rồi chở đến bếp cơm. Tại đây, anh Hiền sẽ phụ trách chế biến thành các món ăn. Khi cơm chín, thức ăn đã hoàn tất, họ lại cùng nhau chia cơm, canh thành từng phần, đóng hộp sạch sẽ, vệ sinh để đến trưa chở đến cổng bệnh viện, ngã tư, đường tặng cho người cần.